chúng, hôm nay thì chúng ta tiếp tục cái bài về 6 cái vị căn bản để duy trì sự tồn tại và điều chỉnh sự mất quân bình trong cơ thể của chúng ta. Nous continuons donc l'enseignement sur les 6 saveurs dont l'utilisation correcte peut rétablir notre santé. Thì cái vị kế tiếp là vị cay nồng. Vị cay nồng nó sẽ đi vào phổi và ruột già. La saveur piquante va aux gros intestins et aux poumons. Và chúng ta nhớ là cái nguyên tắc của nó là vì nó đi vào cái hệ hô hấp, nó đi vào hệ hô hấp tức là nó đi vào cái khí lực, do đó nó cần phải có cái gọi là cái khí, cái khí là một cái hơi ga, hơi nồng lên thì nó mới đi vào được cái tạng phủ đó. Comme c'est une saveur qui a le tropisme sur le système respiratoire, et nous savons que les poumons et le système respiratoire sont le maître de l'énergie. Et donc la saveur piquante doit posséder en elle la fonction, l'énergie nécessaire pour stimuler les organes respiratoires. Thì vậy chúng ta thấy rằng cái khí này nó mới bắt đầu nó đi từ đâu? Cái khí này là nó đi từ cái phổi của chúng ta, phải không? Cái khí này cái khí này thì nó bắt đầu nó đi từ cái hệ hô hấp của chúng ta, sau đó là từ cái hệ hô hấp này thì nó mới bắt đầu đi vào đâu? Nó đi vào cái hệ tuần hoàn, phải không? Nó đi vào cái hệ tuần hoàn. Thì đó là lý do tại sao mà ngày hôm trước mình nói là khí đi tới đâu thì huyết dịch đi tới đó, mà huyết dịch đi tới đâu thì nó mới nuôi dưỡng tế bào các cơ quan nội tạng. Donc la saveur piquante va pénétrer dans le système respiratoire, mais le système respiratoire est étroitement lié au système circulatoire. Donc l'énergie réceptionnée au niveau des poumons déjà passe par le sang pour aller nourrir l'ensemble de l'organisme. Donc la saveur piquante va faire également, comme l'énergie du poumon, l'oxygène, il passe donc dans le système circulatoire et au niveau du système circulatoire, excusez-moi, je suis aussi Coaching thầy nhắc lại con cũng bị hơi dao động một chút. Thì khi mà cái khí nó đi vào, cái khí nó đi vào thì nó mới dẫn cái huyết dịch, mà cái huyết dịch này nó đi tới đâu thì nó mới nuôi dưỡng tế bào và các cơ quan nội tạng tới đó. Donc d'après le schéma au tableau, là où va l'énergie de l'air, des gaz, l'énergie donc de l'air va activer les liquides, va faire circuler les liquides, et là où vont les liquides, ils vont activer les solides. Và khi mà nó càng đưa cái năng lượng tốt đẹp, cái đồ mới vào nhiều bao nhiêu thì nó mới bắt đầu nó đẩy cái âm, cái cũ, cái sản phẩm phụ ra ngoài. Thành ra chúng ta thấy rằng khi mà cái khí lực này nó đi vào tới từng tế bào thì nó đưa cái đồ tốt vào thì nó sẽ đẩy cái xấu ra. Và khi nó đẩy cái xấu ra thì nó đi ngược lại cái khí, là cũng là trao đổi khí ở mé trên cái phổi của chúng ta liền ngay lập tức. Và cuối cùng thì nó sẽ đi đến đâu? Cuối cùng thì nó đẩy ra hết tất cả những cái rác rưới cặn bẩn xuống đường dưới cùng hết. Donc encore une fois, tout ce qui est précieux se trouve à l'intérieur. Donc si la saveur piquante, l'énergie de l'air pénètre à l'intérieur de la cellule, cette énergie positive va expulser ce qui est négatif pour les faire sortir dehors. Donc ça va se passer de cette manière-là au niveau du poumon.
l'air vicié va être expulsé, donc c'est en haut du corps, mais ça se passe aussi puisque les cellules fonctionnent de la même manière en haut, au milieu ou en bas. Donc au niveau du bas du tube digestif, ce qui est bon va être retenu et ce qui est mauvais va être expulsé. Và bởi vì nó cần một cái dương lực, cái khí lực mạnh như vậy, thành ra tất cả những cái sản phẩm mà mình sử dụng để hỗ trợ cho cái này nó phải ở dưới đất, nó phải nằm ở dưới đất, tức là tất cả những loại củ nằm ở dưới đất. Donc cette saveur piquante, elle a besoin d'une énergie plutôt yang, plutôt active pour expulser. Donc cette saveur piquante doit se retrouver dans des légumes, des végétaux qui poussent dans la terre. Và bởi vì hai cái hệ thống này nó thuộc kim, tức là kim loại, thì kim loại cái nguồn gốc nó cũng nằm ở trong lòng đất và nó có cái màu trắng. Donc cette saveur piquante travaille avec les gros intestins et les poumons. Or, c'est une énergie yang et c'est une énergie métal. Bon, ça c'est un peu de la médecine énergétique, mais sachez que les poumons et le gros intestin, au niveau des 5 éléments, appartiennent à l'élément métal. Qui dit élément métal, le métal se forme dans les entrailles de la terre et le métal est représenté au niveau couleur par la couleur blanche. Thì như vậy những cái củ mà chúng ta nên sử dụng để hỗ trợ cho hai cái hệ thống này, tức là chẳng hạn như là củ cải, củ cần tây, củ thì là, hay là củ hành tây trắng, củ tỏi. Que le légume ou le légume racine qui correspondent à cette énergie piquante, ce sont des légumes racines de couleur blanche, et les racines de couleur blanche, ce sont les navets, les poireaux, l'ail, le céleri rave, etc. Và những cái củ này thì chúng ta phải sử dụng sống thì nó mới còn được cái độ nồng, cái độ cay nồng và đầy đủ cái khí như vậy. Et il faut les utiliser crus, parce qu'à l'état cru, ils gardent encore leur saveur piquante. Nhưng mà ngày nay thì chúng ta hơi bị sai lầm là chúng ta sử dụng những cái củ này là nó chín nhiều hơn, thành ra khi chúng ta nấu chín, cái năng lượng, cái sức nóng nó vô, nó đẩy hết những cái đó ra bên ngoài rồi, thành ra nó không đi vào trong cơ thể chúng ta. Donc encore une erreur d'utilisation. La plupart du temps, nous les consommons cuits, ces légumes de couleur blanche et aux saveurs piquantes. La chaleur de la cuisson transforme cette énergie piquante et elle est dénaturée et à l'intérieur de notre organisme, elle ne remplit plus ses fonctions. Và khi mà nó không đủ cái lực, khi mà nó không đủ cái khí lực thì nó sẽ không đẩy cái tế bào máu chạy trong cái huyết quản, thành ra chúng ta thấy ngay cả những cái chất dinh dưỡng được đưa vào như là đường, như là mỡ, nó không có được đưa đến tế bào để đốt lên, thành ra nó nằm dọc theo cái đường ống này, và đó là lý do tại sao nó góp phần vào cái việc mà gia tăng chất đường và chất mỡ ở trong cái mạch máu. Que si elle n'a plus son énergie, une énergie yang et une énergie de saveur piquante des légumes crus, elle ne peut plus jouer son rôle d'activateur, son rôle qui pousse, qui font circuler les globules rouges au niveau des vaisseaux sanguins pour faire expulser ce qui est mauvais, mais aussi nous avons besoin que la circulation sanguine se fasse dans de bonnes conditions, et donc la circulation des bons ingrédients ne peut pas se faire non plus. Và khi mà cái lực nó không đủ để mà đẩy hết tất cả những cái chất dinh dưỡng này đến tận các cái tế bào,
nơi mà các phản ứng sinh hóa học xảy ra hay là nơi phản ứng đốt cháy để cung cấp năng lượng xảy ra thì cái tế bào này nó lại thiếu năng lượng. Và khi mà cái lực đi vào không đủ thì chắc chắn cái lực đi ra nó cũng không có, thành ra những cái sản phẩm phụ, những cái chất độc ở trong này nó bị tồn đọng lại, thành ra càng ngày nó gây nên cái sự bế tắc và ô nhiễm. Donc si l'énergie de la saveur piquante n'arrive pas à pénétrer à l'intérieur de chaque cellule, cela revient encore au schéma où ce qui est bon ne rentre pas et ce qui est mauvais n'arrive pas à sortir, ce qui fait qu'il y a accumulation, encore une fois, de déchets, de mauvais éléments à l'intérieur de la cellule, et la cellule, elle n'a plus d'énergie. Và nó cũng không đủ cái lực để nó đẩy hết tất cả những cái cặn bẩn rác rưới, cái sản phẩm phụ ra khỏi cái ruột già của mình. Thành ra đây cũng là một cái nơi mà nó tích tụ rất nhiều độc tố. À tous les niveaux, bien sûr, au niveau cellulaire, mais aussi au niveau le plus grossier, c'est au niveau du tube digestif. Donc pas assez d'énergie pour expulser les déchets. Thì như vậy chúng ta thấy chỉ do cái chế độ ăn uống sai lầm thôi thì nó cũng đã đưa đến cái bệnh ung thư ruột già và ung thư phổi, là cái nguyên nhân giết người thứ hai sau cái bệnh tim mạch. Donc de cette mauvaise utilisation de nos aliments, ici c'est la saveur piquante, ce qui fait que cela affaiblit les poumons et les gros intestins, et cela entraîne bien sûr des pathologies comme des cancers des poumons, les cancers de gros intestins, et bien sûr, puisque c'est au niveau, ce sont des pathologies qui tuent en deuxième position, qui tuent des êtres humains après les pathologies cardiovasculaires. Và một cái tệ hại hơn nữa tức là chúng ta thay thế cái vị cay nồng của các cái loại củ màu trắng đó bằng cái gì? Bằng cái ớt và cái tiêu. Và cái ớt thì thứ nhất là nó nằm ở trên, cái tiêu nó cũng nằm ở trên, thành nó mang tính âm nhiều hơn. Cái thứ hai nữa là cái ớt thì nó mang màu đỏ thì nó sẽ đi vào cái hệ tuần hoàn tim mạch. Cái tiêu thì nó có màu đen, nó lại đi vào cái thận. Thành ra chúng ta thấy rằng nó lại càng làm gia tăng cái sự trương nở và cái áp lực lên cái thành mạch máu cũng như lên cái thận của mình. Thành ra đó là lý do tại sao nó góp phần làm nặng thêm, làm trầm trọng hơn của cái bệnh tim mạch. Par notre ignorance, nous ne savons pas quel légume présente la meilleure saveur piquante. Souvent on utilise du piment et du poivre pour remplacer, pour avoir la saveur piquante dans nos aliments. Mais le piment et le poivre sont des fruits qui poussent hors du sol, hein, ils poussent dans l'air. Et par rapport à l'énergie, c'est une énergie yin par rapport aux racines, aux légumes racines. D'une part, donc, erreur. Deuxième erreur, c'est que le piment a une couleur rouge et il va plutôt au cœur, système vasculaire, et le poivre est de couleur noire et ils vont au rein. Et nous avions vu ce matin que des erreurs au niveau du système circulatoire et au niveau du rein entraînent déjà des pathologies à ces deux niveaux-là. Và giống như sáng nay mình có nói, tức là khi mà cái ngành công nghiệp thực phẩm nó gia tăng cũng như là chúng ta thích cái sự tiện lợi, thì như vậy chúng ta không những là mình đã sử dụng cái vị cay nồng của ớt, của tiêu sai lầm, mà chúng ta thấy rằng chúng ta còn sử dụng cái ớt là cái tương ớt, cái tương ớt hay là cái tiêu xay sẵn, chứ mình không sử dụng trái ớt tươi hay là sử dụng những cái tiêu mà nó còn nguyên hạt tại chỗ. Thành ra khi bây giờ phải nói là hầu hết 50-70% thị trường ớt là đều là ớt tương hết, tức là ớt pha chế và nó sử dụng hầu hết là hóa chất. Thành ra như vậy nó không những làm tổn hại
cái hệ tuần hoàn mà nó còn tổn hại gan và thận, là hai cái cơ quan mà phải chuyển hóa và đào thải độc tố, thì nó càng ngày nó càng làm cái tình trạng nó trầm trọng hơn là như vậy. Avec le développement de l'industrie agroalimentaire, non seulement nous n'utilisons plus du piment en frais et du poivre en entier, en grains, mais nous utilisons beaucoup de purée, de piment en purée et du poivre déjà transformé ou moulu. Mais nous ne savons pas que dans ces deux produits, il y a beaucoup d'additifs, d'agents chimiques, et ces agents chimiques, ces additifs vont bien sûr dénaturer, entraîner des produits secondaires à l'intérieur de notre corps, des déchets, des toxines qui ne sont pas éliminés, qui ne sont pas reconnus par le corps, donc pas éliminés, mal utilisés, et qui augmentent encore des problèmes au niveau du foie, puisque le foie doit s'occuper de la détoxification du corps, et le rein aussi, il doit filtrer les toxines, et ils sont donc perturbés par ces produits chimiques, et ça aggrave encore leur état avec déjà les autres saveurs que nous avions vues. Rồi chúng ta đi tới cái vị thứ 5 là vị đắng. La cinquième saveur, c'est la saveur amère. Thì chúng ta thấy cái vị đắng là nó đi vào cái hệ thống, phải nói là rất quan trọng trong cơ thể chúng ta, tức là cả phần thân là hệ tuần hoàn, phần tâm là hệ thần kinh, và nó đi vào cái ruột non là ngay cái bộ phận mà để hấp thụ chất dinh dưỡng và để nuôi dưỡng mình. Vậy thì khi mà chúng ta càng thiếu cái vị đắng bao nhiêu là chúng ta càng bị khiếm khuyết và rối loạn những cái chức năng quan trọng nhất trong cơ thể của mình bấy nhiêu. La saveur amère a pour tropisme le cœur et le système cardiovasculaire, le système nerveux central et l'intestin grêle. Or, cette saveur nourrit le cœur et le système cardiovasculaire. Cela veut dire qu'elle nourrit notre corps physique palpable, et elle nourrit le système nerveux central, elle nourrit le mental, notre mental, puisque le cerveau et le palais est le siège du mental, de l'esprit, des pensées, ce qu'on veut. Et au niveau intestin grêle, c'est là où se passe la pénétration, l'introduction des nutriments vers le système circulatoire. C'est le début le milieu de la digestion. Donc l'intestin grêle sert de voie de pénétration dans le système circulatoire. Và chúng ta thấy rằng cái vị đắng này không những là mình đã rất sợ, rất tránh trong cái đời sống hàng ngày qua thức ăn, mà kể cả khi mình đã bị rối loạn bệnh tật cần bổ sung cái vị đắng vào, tức là qua thuốc, thì càng ngày thì mình lại càng sợ nó, thành ra mình lại bọc đường, hay là mình lấy cái con nhộng mình bọc nó lại đi, thành ra mình lại một lần nữa mình lừa chính cái hệ thần kinh của mình và làm cho nó rối loạn hơn. Nous avons tous peur de la saveur amère, n'est-ce pas? Et donc soit on l'évite, soit on n'en prend pas, soit on l'enveloppe, on se leurre en l'enveloppant d'une autre saveur, par exemple la saveur douce. Non seulement on craint la saveur amère naturelle des légumes, mais nous craignons aussi, bien sûr, puisque nous sommes tous plus ou moins déséquilibrés, nous ayons tous des pathologies, on doit prendre aussi des médicaments, et les médicaments sont aussi amers, et les médicaments aussi, pour nous leurrer, vont être enrobés de saveurs douces, de couleurs attrayantes, etc. Donc encore une fois, on aggrave la situation. Và tí xíu nữa thì mình sẽ thấy
Tí xíu nữa thì mình sẽ thấy cái mối quan hệ mật thiết giữa vị chua với vị đắng. Vị chua với vị đắng là hai cái cơ quan mà tiếp nhận và xử lý. Thì như vậy là chúng ta thấy là từ cái vị chua bị rối loạn nó sẽ đưa đến cái vị đắng rối loạn. Mà cái vị đắng rối loạn thì một lần nữa tất cả những cái chức năng này nó đều bị rối loạn hết cả. Sur le schéma de l'horloge biologique, nous voyons qu'il y a une relation directe entre le cœur, système vasculaire, système nerveux central et la vésicule biliaire en bas, la vésicule biliaire, les voies biliaires et le foie. Donc c'est pareil pour les saveurs. La saveur amère fonctionne avec la saveur acide. Donc si il y a déséquilibre de la saveur amère, cela va sûrement entraîner une perturbation au niveau de la saveur acide. Vous voyez que ça s'additionne et donc les déséquilibres de saveurs, les unes entraînent les autres et ça va encore une fois aggraver les choses. Và tí xíu nữa mình cũng đi sâu hơn cái chức năng, một cái nhiệm vụ chức năng nữa của vị đắng, tức là để nó xử lý cái chất béo, cái chất béo trong cơ thể chúng ta. La saveur amère sert aussi à digérer, à traiter les lipides. Mà cái chất béo này thì nó làm rất là nhiều cái việc và nó lại có cái mối quan hệ mật thiết với cái chất tinh bột, chất đường. Thành ra khi mà nó rối loạn chất béo thì nó sẽ đưa đến rối loạn chất đường, hay là rối loạn chất đường thì nó sẽ làm rối loạn chất béo. Et comme les lipides sont en relation avec les féculents, si les féculents sont en déséquilibre ou perturbés, cela va influencer aussi sur les lipides et inversement, les lipides en perturbation va entraîner des déséquilibres au niveau des féculents. Rồi ngày xưa khi chúng ta nuôi dưỡng đúng thì chúng ta sẽ thấy những chất đạm, đặc biệt là đạm động vật thì nó sẽ không có liên quan gì đến cái chất béo hết cả. Nhưng mà ngày nay thì cái cách nuôi dưỡng sai lầm của các loài động vật ngày nay thì nhìn bên ngoài thì nó là chất đạm, nhưng mà thực chất bên trong nó là chất béo. Thành ra chúng ta lại đưa vào cái lượng chất béo trong cơ thể mình quá nhiều mà lại không có cái chất đắng, cái vị đắng để xử lý nó, thì nó càng gây rối loạn. Không những chất bột, chất béo mà nó sẽ rối loạn luôn cái gọi là chất đạm. Autrefois, les protéines avec un élevage naturel n'ont pas de point commun, n'ont pas de rapport direct avec les lipides. Mais à notre époque, l'élevage moderne entraîne beaucoup de synthèse de lipides au niveau de la viande. En fait, on parle de protéines animales, mais il n'y a pas un taux d'acides aminés, de protéines important dans la viande. Il y a plutôt beaucoup de graisse. Donc vous voyez, la graisse animale en trop, plus les lipides mal utilisés, vont entraîner bien sûr des déséquilibres au niveau féculent. Les féculents en trop entraînent des déséquilibres au niveau des protéines et les protéines avec plein de graisse s'ajoutent aux graisses, aux lipides. En fait, c'est un cercle infernal. Rồi thì như vậy là chúng ta tạm qua được 5 vị, và cái vị cuối cùng thứ 6 là cái vị chát. La sixième saveur, c'est la saveur âcre. Thì như chúng tôi đã thưa với quý vị đó, là cái vị chát này thì nó có mặt xuyên suốt. Lấy ví dụ như khi mà chúng ta thấy một cái hạt, thì trong cái hạt đó, cái vị chát nó có ngay trong cái mầm sống, nó có ngay trong cái lớp vỏ lụa bao xung quanh cái hạt nhân hay là đó. Rồi kế đến
giả sử như chúng ta nhìn một cách tổng quát hơn, cái vị chát nó lại có ngay trong cái phần cơm, phần thịt, đặc biệt là những cái nào mà nó sẽ biến thành đường, chất ngọt. Và cuối cùng tất cả nó đều có một cái vị chát ở bên ngoài cái lớp vỏ bao của nó. Thì đó là cái vị chát, bởi vì nó là cái chất liệu để duy trì, để bảo vệ những cái tinh hoa, những cái quan trọng bên trong. Thành ra nó sẽ có mặt xuyên suốt trong 3 tầng. La saveur âcre se trouve en quantité, surtout au niveau des grains. Si nous prenons un grain, la saveur âcre se trouve au niveau du futur germe, dans le germe même. La saveur âcre se trouve au niveau de l'enveloppe de la graine pour la protection et donc pour la survie de la graine. Mais la saveur âcre se trouve au niveau de la chair de la graine, c'est-à-dire autour du germe qui se trouve au centre. Thì như vậy chúng ta thấy rằng ngày nay thì như mình đã nói, tức là hầu hết tất cả những cái hạt ở bên trong là mình đã loại bỏ rồi. Loại bỏ ngay từ trong trứng nước của nó, thì đừng có nói là khi mà nó có hạt là lúc mình ăn mình bỏ. Thành ra là mình lại mất đi cái vị chát căn bản nhất, quan trọng nhất ở bên trong. Et à notre époque, nous n'avons plus de saveur âcre. Nous avions vu au niveau des fruits que les fruits n'ont plus de grains, et même quand ils ont des grains, on les jette les grains. Il n'y a aucune possibilité d'avoir la saveur âcre, puisqu'il n'y a même plus de grains avec l'hybridation des fruits. On n'a même plus de grains à jeter. Rồi cái vị chát ở phần chính giữa, cái vị chát ở ngay phần chính giữa là cái phần mà chúng ta thường sử dụng nhất. Thì như vậy chúng ta thấy cũng vậy, tức là hoặc là mình để cho nó chín với cái ánh nắng mặt trời, hoặc là mình đem mình nấu chín nó, thành ra nó cũng mất đi cái vị chát. Et la saveur âcre au niveau de la chair du grain, qui bien sûr c'est cette partie-là souvent qu'on utilise, la partie de la graine, de la chair de la graine, mais souvent elle n'existe même plus, puisque soit la graine subit des cuissons qui transforment cette saveur âcre, ou elle est où on sèche les graines, on traite les graines, donc cette saveur âcre disparaît. Và cái vị chát này nó không phải chỉ có ở trong các cái hạt tinh bột có chất đường, mà cái vị chát này nó có ngay cả trong những cái hạt có chất đạm, và nó có ngay cả trong những cái hạt có chất béo, dầu. La saveur âcre se trouve partout au niveau des féculents, les grains qui donnent des féculents. Donc il y a aussi de la saveur âcre au niveau des protéines, des graines qui donnent une valeur riche en protéines, renferment aussi la saveur âcre, et elle se trouve aussi au niveau des graines oléagineuses qui donnent des lipides. Và dĩ nhiên trong trái cây cũng vậy, trái nào càng ngọt bao nhiêu, càng béo bao nhiêu, thì khi nó chưa chín nó càng có cái vị chát nhiều bấy nhiêu. Au niveau des fruits aussi, plus le fruit n'atteint pas encore la maturité, plus le fruit, moins le fruit est sucré, la saveur âcre se trouve en quantité abondante. Ngay cả đối với rau xanh cũng vậy. Quý vị thấy rằng chẳng hạn như cái rau epina, tức là spinach, hay là cái cải kale, cải xoắn, tức là cái nào nó càng tốt bao nhiêu, càng có nhiều cái dưỡng chất quan trọng bao nhiêu, thì nó lại càng có cái vị chát nhiều bấy nhiêu, nếu chúng ta chưa nấu chín nó. Et même au niveau des légumes verts, par exemple les épinards, les choux kale, plus les légumes sont crus, frais, plus ils renferment de saveur âcre. Thành ra chúng ta thấy nó rất quan trọng để bảo vệ bên trong và bảo vệ bên ngoài cho mình. Nhưng mà chúng ta càng làm mất nó nhiều bao nhiêu, càng ít đưa vào cơ thể mình bao nhiêu, tức là chúng ta càng bị suy yếu cái hệ miễn dịch của mình bấy nhiêu. Donc la saveur âcre
est indispensable au niveau externe, en parlant du système circulatoire, qu'au niveau interne, en parlant du système immunitaire, mais nous ne savons pas l'utiliser ou ce qui explique un affaiblissement de ces deux systèmes, surtout le système immunitaire dont nous avons tant besoin. Thì như vậy là một cách tổng quát là chi tiết chúng ta đã thấy rất rõ là 6 cái vị căn bản để nó đi vào 6 cặp tạng phủ, để nó không phải chỉ nuôi dưỡng không thôi, không phải chỉ để duy trì sự tồn tại của mình, mà chính nó cũng là cái trị liệu để giúp cho tái lập cái sự cân bằng. Nhưng mà chúng ta đã đưa vào một cách rất là sai lầm, một cách rất là mất cho cái quân bình, thành ra chúng ta thấy rằng chúng ta bị đủ thứ bệnh, đủ thứ rối loạn hết là như vậy. Les 6 saveurs ont des tropismes dans les 6 paires d'organes entrailles, servent à nous nourrir et à maintenir la vie, mais elles servent aussi à nous soigner pour rétablir l'équilibre. Và 6 cái vị căn bản đó thì chúng ta thấy nó có mặt trọn vẹn trong tất cả các cái thực phẩm ở bên ngoài thiên nhiên, phải không? Từ những cái chất liệu rất là căn bản và rau xanh, là chất xơ, chất cellulose không thôi, nó đã có rồi, chứ đừng nói đến là các cái loại hạt, chất bột, chất đạm, chất béo hay là các loại trái cây. Thành ra nó là một cái chất liệu rất là căn bản được cung cấp bởi cái thiên nhiên cho chúng ta. La saveur âcre se trouve partout, dans les 3 produits que nous venons de voir, féculents, protéines, lipides, mais se trouve aussi au niveau des légumes verts et au niveau des fruits. Donc c'est une saveur vraiment indispensable. Vì vậy nếu để duy trì cái sự cân bằng thì chúng ta luôn luôn phải dựa ở vào bên ngoài thiên nhiên, chúng ta phải dựa vào bên ngoài thiên nhiên. Vậy thì như vậy có phải đúng luật vũ trụ hay chưa? Pour l'équilibre, notre équilibre, nous devons avoir un soutien de l'extérieur, de la nature. Est-ce que ce soutien, cette demande de soutien au niveau extérieur répond aux lois universelles? Thì trở lại với cái cấu trúc căn bản của một cái nguyên tử thì chúng ta đã thấy rằng luôn luôn tạo hóa cho nó có một cái căn bản gần như ở bên trong, là yếu tố cốt lõi nhất, để từ đây nó mới cân bằng cái hạt điện tích dương và hạt điện tích âm. Si nous regardons cet atome, il renferme 3 éléments, mais l'élément je dirais important, c'est le neutron. C'est grâce à lui que l'équilibre est maintenu entre le pôle positif et le pôle négatif. Và cũng tương tự như vậy, chúng ta đã học cái bài ngày hôm qua, tức là chúng ta có một cái đầu, chúng ta có một cái hệ thần kinh trung ương nằm ở trên, thấy không? Nằm ở trên để liên tục điều hành tất cả các chức năng trong cơ thể chúng ta. Nhưng mà tạo hóa cũng cho chúng ta một cái đầu thứ hai nằm ở dưới, trong trường hợp khẩn cấp. Để làm gì? Để sơ cua. Trong những trường hợp khẩn cấp thì chúng ta phải có cái đầu thứ hai nằm ở dưới. Nous avons un cerveau qui se trouve au niveau supérieur, mais la nature nous a doté d'un deuxième cerveau qui se trouve à la partie inférieure du corps. Et ce cerveau, nous avions vu hier qu'il ne fonctionne qu'en cas d'urgence, en cas de secours. Thì cũng tương tự như vậy, nếu chúng ta bị lệ thuộc vào 6 cái vị căn bản này ở bên ngoài thiên nhiên thì chúng ta sẽ không làm chủ được mình. Do vậy thì tạo hóa cho chúng ta có khả năng để tự tạo ra từ bên trong mình, để trong những trường hợp khẩn cấp mình có thể tự làm chủ, tự cân bằng và tự điều chỉnh được. Donc si nous dépendons des 6 saveurs
à l'extérieur de nous, les 6 saveurs produites par la nature, nous ne sommes pas libres, maîtres de nous, indépendants, puisque nous dépendons toujours de l'extérieur. Mais la nature aussi nous a dotés, nous a donné une fonction pour s'occuper de nous-mêmes et donc de pouvoir se débrouiller seul en cas de soucis. Và bởi vì cơ thể chúng ta là một cái tiểu hành tinh bé nhỏ, nó không thể nào mà cùng một lúc sản xuất được 6 cái vị căn bản như ở ngoài thiên nhiên hết cả. Thành ra theo cái nguyên tắc số 3 thì nó chỉ sử dụng cái khả năng để sản xuất ra 1/3 của tổng lượng 6 vị này mà thôi. Nous sommes bien sûr un microcosme à l'image du macrocosme, mais qui dit micro dit que nous ne pouvons synthétiser un tiers des 6 saveurs, synthétiser par nous-mêmes un tiers de ces 6 saveurs. Như vậy là 2 cái vị mà được chọn lựa để cơ thể mình sản xuất phải là 2 cái vị cần thiết nhất, quan trọng nhất so với những cái vị khác. Donc un tiers de 6, cela veut dire 2. Donc nous pouvons synthétiser 2 saveurs sur 6 et ces 2 saveurs doivent être des saveurs indispensables. Và bởi vì 2 cái vị này là 2 cái vị quan trọng nhất, thành ra cái cơ quan mà sản xuất ra 2 cái vị này nó cũng sẽ nằm ở cái vị trí trung tâm. Nó cũng nằm vị trí trung tâm, tức là vị trí quan trọng nhất trong cơ thể chúng ta. Et les organes qui fabriquent ces 2 organes importants, primordiaux, doivent aussi se trouver au milieu, au centre de notre organisme. Và chúng ta nhớ là trong cơ thể của chúng ta thì cái bộ chỉ huy tối cao là nằm ngay trên đỉnh. Cái bộ chỉ huy tối cao là nằm trên đỉnh. Vậy thì cái để điều hành cái sự vận hành này là từ cái gì? Từ vị đắng, phải không? Từ vị đắng. Nous savons que l'organe important, c'est le cerveau, c'est le système nerveux central, et le système nerveux central se trouve au niveau de la tête, et c'est le maître qui dirige. Ce système nerveux central est sous la dépendance de la saveur amère. Vậy thì đây là một cái vị cần thiết nhất, quan trọng nhất phải được sản xuất. La saveur amère, c'est la saveur primordiale, indispensable, et doit être fabriquée, synthétisée par nous. Vậy thì ai là cái cơ quan chịu trách nhiệm sản xuất ra cái vị đắng này? Chính là gan. Et l'organe qui fabrique la saveur amère est le foie. Và gan này thì nó thuộc tạng mộc, có màu xanh. Et le foie appartient à l'élément bois, ayant comme couleur la couleur verte. Thì như vậy chúng ta lại thấy đây là một cái sự cài đặt, đây là một cái sự sắp đặt của vũ trụ. Bởi vì cái màu xanh lục là cái màu nằm ngay chính giữa trung tâm. Cái màu xanh lục là cái nằm ngay chính giữa trung tâm của cái quang phổ 7 màu của con người chúng ta nói riêng và các cái loài động vật nói chung. Cũng như chúng ta thấy cái màu xanh lục này là cái màu chiếm đại đa số, là cái màu căn bản trong vũ trụ để tạo ra hết
tất cả những cái rau củ quả tạo ra chất bột, chất đạm, chất béo hay là tạo ra trái cây. Thành ra nó là cái yếu tố căn bản trung tâm. C'est un arrangement de la nature pour nous. Nous voyons que c'est le foie qui sécrète la saveur amère, qui dépend de l'élément bois, de la couleur verte. Et la couleur verte sur le spectre se trouve au milieu des autres couleurs. Et elle est représentée principalement par le règne le plus important, c'est le règne végétal. Rồi hồi nãy chúng ta cũng vừa mới học là cái vị gì đi vào gan? Vị chua, phải không? Hồi nãy mình đã học là cái vị chua nó đi vào gan. Thành ra đây là chúng ta thấy cái logic của nó, tức là đầu tiên hết là cái nào là cái cần thiết nhất, quan trọng nhất, cần phải có, đó là cái vị đắng. Mà vị đắng thì do cái anh chàng gan này sản xuất, mà anh chàng gan này thì lại được cái vị chua nó đi vào. Thành ra muốn có vị đắng là phải có vị chua. Donc la saveur amère est indispensable pour le fonctionnement du cerveau. Mais la saveur amère est fabriquée par le foie. Et le foie, nous avions vu tout à l'heure, a pour saveur la saveur acide. Et la saveur acide va directement au foie. Donc vous voyez que pour avoir la saveur amère, il faut avoir la saveur acide. Thì như vậy chúng ta thấy rõ ràng đây cũng là một cái sự sắp đặt của gọi là gì, của giải phẫu học. Tức là trong cái phần xoang khoang ngực hay là cái phần thân của mình thì cái phần ở trên là tim, là phổi, phải không? Cái phần ở dưới này là ruột, bàng quang, tử cung, vân vân. Còn cái phần chính giữa này là hai cái cơ quan lớn nhất là bao tử và gan. Thấy không? Bao tử và gan. Vậy thì bao tử sản xuất ra cái axit mạnh nhất, nhiều nhất. Từ cái axit này nó mới bắt đầu nó đi qua gan để nó kích hoạt gan sản xuất ra cái vị đắng. Thành ra hai cái cơ quan để sản xuất ra hai cái vị quan trọng nhất nó nằm ngay chính giữa trung tâm, ngay chính giữa cái phần thân của mình. La saveur acide est produite au niveau de l'estomac et la saveur amère est produite au niveau du foie. Donc les deux organes qui fabriquent les deux saveurs les plus importantes se trouvent au centre, au milieu du corps. Do vậy mà chúng ta thấy rằng cái sự sắp xếp nó cũng vậy, nó nằm ở ngay vị trí trung tâm chính giữa cái thân của mình, mà nó cũng là cái sự bổ túc cho nhau để hoàn thiện, khép kín với nhau, cho nó không nằm một bên hết cả hai đứa. Donc ces deux organes ont bien une situation centrale au milieu, et ces deux organes aussi sont les plus volumineux du corps, en fait du système digestif en tout cas, et ils sont en étroite relation et ils sont symétriques. Les deux organes ne se trouvent pas du même côté, mais ils sont opposés, complémentaires. Rồi bây giờ chúng ta thấy cái vị chua được sản xuất trong cái bao tử này mình gọi là cái gì? Acid chlorhydric, phải không? Acid chlorhydric. Donc l'acide sécrété par l'estomac, c'est l'acide chlorhydrique. Vậy thì cái vị chua này nó lại đi về gan để nó kích hoạt gan tạo ra cái vị đắng, nó gọi là cái gì? Bile acid, tức là axit mật, là mối liên quan rất mật thiết và hỗ tương cho nhau. Donc l'acide chlorhydrique fabriqué par l'estomac va aller vers le foie pour stimuler la sécrétion de la saveur amère, et la saveur amère est produite par le foie sous forme d'acide biliaire. Rồi bây giờ chúng ta nhìn sâu vào một tí xíu cái cơ chế sản xuất và vận hành của nó. Cái axit chlorhydric này
thì nó được sản xuất ra nhanh, nhiều mà gián đoạn. La saveur acide est sécrétée par l'estomac en quantité, rapidement, mais de façon intermittente. Trước hết nó gọi là gián đoạn, nó sản xuất ra gián đoạn bởi vì cái thức ăn của chúng ta, cái phần thấp nhất, thô nhất được gọi là đoạn thực. Đoạn thực tức là từng khúc, từng phần, từng lúc một, chứ không phải lúc nào cũng liên tục được hết cả. Cette subtilité en vietnamien, je ne sais pas vous le traduire, mais je peux vous dire que les aliments solides en vietnamien s'appellent doan thực, ça veut dire des aliments qui sont susceptibles d'être coupés. Ce sont des aliments en morceaux, solides en morceaux. Donc la production de l'acide chlorhydrique est aussi sécrétée de façon discontinue, intermittente, qui correspond donc bien l'acidité, l'acide chlorhydrique et les aliments solides. Ils portent le même nom. Lý do bởi vì chúng ta thấy khi mình đưa bất cứ cái thức ăn hay cái thức uống gì vào miệng, nó đều phải dừng từng đoạn để cho cái lưỡi gà này nè nó bật, nó mở. Còn nếu không nó sẽ chạy lên mũi hay là nó sẽ chạy vào trong cái phổi của mình. Thành ra đây là cái cửa ngõ chậm thứ nhất. Donc quand l'aliment pénètre dans la bouche et descend vers le tube digestif, ils doivent traverser un premier, je veux dire, clapet de larynx qui se ferme et qui s'ouvre par étapes pour laisser passer tout doucement l'aliment vers le bas. Rồi khi nó qua khỏi cái lưỡi gà đó, nó đi xuống cái phần thực quản của mình, nó cũng phải đi chậm chậm từng lúc một, cho nó không thể nào trôi cái tụt xuống hết. Và chắc chắn tới ngay cái cửa này vào thì nó phải bị chậm một lần nữa. Donc en descendant vers l'œsophage, l'aliment ne peut pas traverser d'un seul coup, et il doit traverser par étapes, par petits bouts, pour arriver au début de l'œsophage. Et à ce niveau-là, il y a un petit rétrécissement qui ne permet que la descente par petite quantité vers l'estomac. Rồi khi nó đi xuống gần cuối ngang đây, nó qua cái ngã tư, ngã năm này, chúng ta gồm có bao tử, hành tá tràng, tức là đoạn đầu của ruột non, tụy tạng, lá lách, ống của túi mật ra. Tức là ngay cái ngã năm này nó là phải bị chậm một lần nữa. Et vers la fin de l'estomac, là où il y a un grand carrefour, où nous avons le début de l'intestin grêle, la rate et le pancréas, les canaux en provenance de la vésicule biliaire, etc. Donc il y a encore un ralentissement du bol alimentaire. Rồi khi nó xuống tới với cái đoạn ruột non cũng vậy, nó phải di chuyển từng phần một chậm, nó qua nhiều cái góc khúc, nhưng mà chắc chắn một cái cửa ngõ rất là quan trọng là ngay cái đoạn giữa nó với là cái ruột thừa và cái ruột già. Donc en acheminant le long du tube digestif, le long de l'intestin grêle qui est long justement et qui est recourbé, qui fait des contours, des circonvolutions comme on dit, il doit être encore ralenti ce bol alimentaire. Chúng ta thấy dù thức ăn đặc hay thức ăn lỏng như nước mà nó cũng không thể nào mà chúng ta cầm nguyên một cái mà chúng ta đổ vô nó chạy tuột lút xuống hết, nó phải qua từng đoạn một. Donc même une boisson, un aliment liquide ne peut pas traverser le tube digestif en grande vitesse. Ils doivent traverser plusieurs étapes, ils doivent faire des coudes pour être ralentis avant déjà d'entrer dans le gros intestin. Thì đó là cái lý do thứ nhất tại sao cái axit dịch lệ này nó chỉ được tiết ra gián đoạn chứ nó không thể nào tiết liên tục. Cái thứ hai nó phải tiết ra nhanh và nhiều, tức là chỉ khi nào cái thức ăn nó được rớt vào bao tử nhiều, đặc biệt là chất đạm động vật,
thì lúc đó nó mới được kích hoạt để tiết ra, thì đó mới là đúng cái cơ chế của nó. D'où ce qui explique la sécrétion discontinue de l'acide chlorhydrique qui doit être sécrété, fabriqué en très grosse quantité et très rapidement au moment où il y a passage des protéines, surtout des protéines d'origine animale. Bởi vì khi không có thức ăn và cái axit này tiết ra thì nó sẽ trung hòa, nó bào mòn cái lớp dịch nhầy có cái bicarbonate ở đây, thì như vậy nó sẽ làm tổn thương, nó sẽ làm xung huyết hay là viêm hay là lủng bao tử. Thành ra nó chỉ được tiết ra khi có thức ăn, và đặc biệt là có thức ăn chất đạm động vật, là cái đó là cái ưu tiên một. Donc cet acide ne peut pas être sécrété quand l'estomac est vide, sinon elle va créer elle va creuser la muqueuse stomacale et elle va former des ulcères, des trous dans cette muqueuse, dans cet estomac. Elle ne peut pas être sécrétée quand l'estomac est vide. Như vậy chúng ta nhớ cái cơ chế bên này là nhanh, nhiều và gián đoạn. Nhanh, nhiều và gián đoạn. Rappelons-nous que l'acide chlorhydrique doit être sécrété très rapidement, en grosse quantité et de façon discontinue. Rồi nó ngược lại, bởi vì hai cái vị trí nó đối lập nhau, thành ra cái cơ chế sản xuất bên này nó cũng sẽ đối lập. Bên này gián đoạn thì bên này phải liên tục. Oui, ces deux organes qui sont en opposition et complémentaires. D'un côté, si l'estomac fabrique l'acide chlorhydrique rapidement, le foie doit fabriquer la saveur amère lentement, de façon continue, par opposition à l'intermittence de l'estomac, et en petite quantité par rapport à la grosse quantité de l'estomac. Lý do nó liên tục đơn giản bởi vì hai cái hệ thống này phải làm việc liên tục không ngừng. Cái hệ tuần hoàn phải làm việc liên tục, không lúc nào ngừng nghỉ được hết cả. Và cái bộ chỉ huy cũng phải thường trực liên tục, không được vắng bóng. Donc le cœur et le système nerveux central fonctionnent de façon continue et a besoin de la saveur amère de façon continue, ce qui explique que le foie fabrique la saveur amère de façon continue. Và bởi vì nó liên tục thì như vậy nó phải chậm rãi và ít thôi. Thì đó là ở đây chúng ta thấy cũng rõ ràng là cái luật bảo toàn năng lượng nó rất là rõ ở đây. Khi mà nó phải làm việc liên tục thì nó chỉ có thể tiết ra một cách chậm rãi và ít ỏi mà thôi. Còn nếu nó tiết ra nhiều quá hay nhanh quá thì như vậy nó sẽ không có thể nào tồn tại lâu dài, cũng như nó sẽ gây tổn hại cho hai cái hệ quan trọng nhất trong cơ thể của mình. Puisque ces deux systèmes doivent travailler continuellement, ils ne peuvent pas ils ne peuvent pas supporter une grosse quantité de saveur amère. Ils doivent utiliser modérément, parcimonieusement, on peut dire, la saveur amère qui va être fabriquée en petite quantité selon les besoins, mais de façon continue. Rồi thì như vậy là chúng ta thấy hai cái cơ chế hoàn toàn đối lập nhau. Và chúng ta cũng thấy cái mối quan hệ rất là hỗ tương về cái cách sắp xếp cái vị trí, cũng như là cái mối quan hệ của cái axit chlorhydric với là cái biacid. Vous voyez la relation, le fonctionnement complémentaire de l'acide chlorhydrique et de l'acide, voilà, et de la saveur amère, de la saveur acide et de la saveur amère. Và chúng ta cũng biết rằng tất cả mọi pháp trong vũ trụ nó đều là một cái vòng tròn khép kín. Tất cả ở bên trong hay ở bên ngoài đều là một cái vòng tròn khép kín, hỗ tương lẫn nhau, quan hệ mật thiết lẫn nhau, cho nó không thể gián đoạn, nó không thể có một cái sự ngăn cách.
dans le fonctionnement, que ce soit à l'extérieur ou à l'intérieur, se fait selon un cycle fermé de façon continue et ne peuvent pas être coupés. Vậy thì chúng ta thấy ở đây là cái vị chua từ ở bên bao tử đi qua gan, nhưng mà nó chưa có cái chiều đi ngược lại để khép kín cái vòng tròn, là điều thứ nhất. Donc, premièrement, la saveur acide passe de l'estomac au foie, donc c'est un cercle de l'estomac vers le foie. Cái điều thứ hai là ba cái chất liệu căn bản để duy trì cái sự tồn tại của con người của chúng ta, nó cũng chưa có hoàn thiện khép kín với nhau. Mais deuxièmement, les trois ingrédients indispensables, féculents, protéines et lipides, ne fonctionnent pas encore en cercle fermé. Thì như chúng ta đã học buổi trưa hôm nay, tức là cái chất tinh bột là cái chất có năng lượng, có calorie thô và cũng là cái chất cứng đầu tiên được hình thành. Do đó nó là cái chất liệu căn bản để cung cấp năng lượng cho toàn bộ cơ thể mình hoạt động nói chung và cái não bộ, cái bộ chỉ huy của mình nói riêng. Nous avions vu ce matin que les féculents, c'est les premiers aliments solides pour nous nourrir et aussi, mais surtout nourrir leur énergie nourrit le cerveau. Thì như vậy cái não của mình, cái bộ chỉ huy của mình nó sử dụng năng lượng gấp 10 lần tất cả những cơ quan bộ phận khác trong cơ thể. Thành ra cái việc mà cần thiết cho cái chất tinh bột hay là chất đường nói riêng rất là quan trọng cho cái bộ chỉ huy này. Ce cerveau, ce centre utilise 10 fois plus d'énergie que le reste du corps. Et donc il a besoin de 10 fois plus d'ingrédients, donc de féculents en général et de glucides en particulier. Đó là lý do tại sao mà tạo hóa cho nó cái cách xử lý chất bột, chất đường ngay trên cái miệng của mình. Để làm gì? Để trong những trường hợp khẩn cấp nó không phải đi một cái đường vòng xuống dưới này lâu dài, mà nó sẽ đưa thẳng qua bên đây để lên bộ chỉ huy của mình luôn. Thành ra để xử lý cái chất tinh bột, chất đường này là chúng ta cần cái men amyla trong nước bọt của mình. Vous voyez que la nature a vraiment bien fait les choses. Les féculents, l'élément principal, l'énergie principale du cerveau peut être digérée au niveau de la bouche pour envoyer l'énergie nécessaire directement au cerveau dans des cas urgents, sans passer par le tube digestif en bas. Ce qui explique que nous devons avoir des glandes salivaires qui fonctionnent bien, donc avoir une salive et de mastiquer pour digérer ces féculents au niveau de la bouche. Thì như vậy cái chất tinh bột đã giải quyết xong. Cái thứ hai là chất đạm. Thì mình cũng vừa nói chất đạm đã được xử lý bởi cái axit chlorhydric trong bao tử. Donc les féculents sont digérés au niveau de la bouche et les protéines sont digérées au niveau de l'estomac par l'acide. Vậy thì chúng ta còn thiếu một chất liệu chưa được xử lý. Chúng ta còn bị thiếu một chất liệu quan trọng chưa được xử lý, đó là chất béo. Đó là chất béo. Il reste les lipides à traiter. Mà chất béo nó đi vào cơ thể của mình qua cái con đường nào? Để qua thức ăn, phải không? Để qua thức ăn. Vậy thì ở cái phần trên này nó không xử lý được chất béo, nó phải xuống tới cái bao tử thôi, nó phải xuống tới bao tử. Vậy thì bây giờ muốn cho cái chất béo này được xử lý thì nó phải cần một cái chất liệu.
Nó phải cần một cái chất liệu, và mình nói là cái chất liệu mà mình có duy nhất bây giờ là cái vị đắng mà thôi. Chất liệu duy nhất là vị đắng. Donc les lipides ne peuvent pas être traités au niveau de la bouche. Et les lipides proviennent de l'alimentation externe. Et les lipides donc passent au niveau de l'intestin et ils ne peuvent pas être traités par la saveur acide. Donc quelle est la saveur qui va digérer les lipides? C'est la saveur amère. Vậy thì cái vị đắng hồi nãy mình nói rồi, cái vị đắng nó được sản xuất ra ở gan. Cái vị đắng nó được sản xuất ra ở gan. Và cái vị đắng nó đối lập, nó cân bằng với ai? Với cái ruột non, là nơi mà nó sẽ hấp thụ hết tất cả những chất dinh dưỡng. Vậy thì chất bột được hấp thụ rồi, chất đạm được hấp thụ rồi, bây giờ chất béo chưa được xử lý, làm sao nó hấp thụ vào đây? Và cái này nó lại đi một cặp, nó đi một cặp. Đây nhớ là một cặp chưa? Này cái này là vị ngọt này, cái này là vị mặn này, cái này là vị đắng. Thành ra chúng ta thấy bây giờ nó chỉ còn được một con đường duy nhất. Donc la saveur amère est fabriquée au niveau du foie. Et nous savons que parmi les 3 ingrédients nous nourrissants, les féculents sont traités au niveau de la bouche, les protéines sont traitées au niveau de l'estomac. Il ne reste plus que les lipides à traiter. Mais pour traiter les lipides, nous avons besoin de saveur amère. Et la saveur amère est fabriquée par le foie. Et le foie est en relation avec l'intestin grêle sur l'horloge biologique. Et donc, la seule voie pour traiter les lipides, c'est au niveau de l'intestin grêle. Thì như vậy chúng ta thấy đây là hai cái mối quan hệ, cái mối quan hệ giữa hai cái hệ thống này với nhau, tức là mối quan hệ hỗ tương theo luật hấp dẫn, phải không? Còn cái mối quan hệ của gan với này, nó là mối quan hệ của đối lập âm dương, của luật bảo toàn năng lượng. Et l'intestin grêle avec le foie fonctionnent ensemble par opposition, alors que l'intestin grêle et le cœur, c'est un couple d'organes entrailles qui fonctionnent ensemble. Vous voyez qu'il y a 2 types de fonctionnement, par complémentarité, par association et par opposition yin et yang, foie et intestin grêle. Còn nếu chúng ta nhìn trên cái cơ thể học thì chúng ta thấy rằng cái vị chua được sản xuất trong bao tử, rồi từ cái vị chua này nó đi qua gan để kích hoạt gan sản xuất ra vị đắng. Nhưng mà cái vị đắng này ở gan chưa trở về với bao tử được. Thành ra bây giờ nó phải làm sao để khép kín cái vòng này, vừa đối lập với nhau về hình thể cấu trúc, vừa đối lập với nhau về cơ chế sản xuất. Nous venons de voir que la saveur acide est sécrétée au niveau de l'estomac et qu'elle passe dans le foie, donc c'est un demi-cercle. Mais cette saveur acide qui passe dans le foie pour stimuler le foie, pour fabriquer la saveur amère, ne peut pas repasser. La saveur amère ne peut pas traverser le foie pour aller au niveau de l'estomac, pour fermer ce cercle. Mais nous venons de voir que tout fonctionne en cercle fermé. Et comment ça va se passer, cette saveur amère, pour finir, pour fermer le cycle. Thì như vậy để giải quyết hết tất cả các bài toán này, để giải quyết hết tất cả các cái bài toán này thì tạo hóa mới cho ra một cái cơ quan đứng chính giữa, làm cái nhiệm vụ gọi là cái gì? Hòa giải, trung lập và lưu trữ. Vừa hòa giải, trung lập, điều phối, vừa lưu giữ. Et pour résoudre tous ces problèmes d'opposition, de situation, de place, de fonction, pour fermer le cercle, la nature, encore une fois, a inventé un organe qui se trouve au milieu entre le foie et l'estomac
pour résoudre ce problème-là. Như là chúng ta thấy từ 6 vị còn 2 vị, bây giờ từ 2 vị còn 1 vị và một cơ quan duy nhất nằm ngay chính giữa trung tâm, ngay chính giữa trung tâm và làm cái nhiệm vụ cũng căn bản nhất để điều phối điều hợp. Đó là lý do tại sao chúng ta nhìn trở lại cái căn bản từ năng lượng vũ trụ, cái màu xanh lục nó nằm ngay chính giữa, và cái cơ quan duy nhất này cũng là cái cơ quan có cái màu xanh lục ở trong đó. Donc pour finir la boucle, l'organe qui va réceptionner la saveur amère pour fermer le cercle et pour relier le foie et l'estomac, c'est l'organe qui se trouve au centre et qui a aussi une couleur verte au centre. Si on le compare au spectre des couleurs, et elle relie aussi les deux organes. Elle joue un rôle de médiateur, je dirais, au milieu, et, qui relie les oppositions et qui va s'occuper donc de la digestion des lipides. Và quý vị thấy cái vị trí vận hành chức năng của nó làm sao? Nằm ngay cái trục cân bằng đối xứng và hỗ tương cho ngay cái bộ chỉ huy. Tức là nó vừa theo cái luật hấp dẫn, nó vừa theo luật bảo toàn năng lượng và vừa cân bằng âm dương, nằm ngay cái trục chính giữa này luôn. Donc l'organe qui s'occupe de cette saveur amère, c'est la vésicule biliaire et les voies biliaires. Et ce n'est pas un hasard que la vésicule biliaire se trouve sur l'axe central, en opposition, mais aussi en complémentarité avec le cœur, le système nerveux central. Và nếu chúng ta nhìn về một lần nữa cái giải phẫu học, cái cơ thể học, thì chúng ta thấy nó tuyệt vời nữa. Ở bên này bao tử là một cơ quan rỗng, phải không? Bao tử là một cơ quan rỗng. Thì đi cặp với nó là gì? Đi cặp với nó là một cơ quan đặc. Oui, si nous regardons de plus près l'anatomie de l'estomac, c'est un organe vide, et son associé qui est la rate et le pancréas, et ce sont des organes pleins. Cơ quan rỗng thì lại lớn, cơ quan đặc thì lại nhỏ. L'organe qui est vide est volumineux, l'organe qui est plein, les deux organes qui sont pleins, ils sont petits. Thì như vậy quý vị thấy cái luật bảo toàn năng lượng ở đây nó tuyệt vời trong cái cấu trúc sắp xếp và vị trí cũng như chức năng của nó. Loi de conservation. Và nếu chúng ta nhìn đối lập qua mấy bên này là một cơ quan rỗng, thì ngược lại cái gan là một cơ quan đặc. Si on prend le même père, c'est-à-dire rate, estomac, pancréas, il y a aussi une opposition à tous les niveaux, mais ils fonctionnent ensemble. Et si on regarde les deux organes différents, le foie n'a rien dans l'horloge biologique, n'est pas associé à l'estomac, mais il se trouve en situation géographique, anatomique, en face de l'estomac. Et l'estomac est vide, le foie est plein. Và cái cơ quan đặc là gan này thì lại được hỗ tương đồng hành với một cái cơ quan rỗng là cái túi mật. Et le foie travaille en association avec la vésicule biliaire, c'est un couple. Le foie qui est plein, la vésicule biliaire est vide. Thì bên này chúng ta thấy cái cơ quan rỗng to, cơ quan đặc nhỏ. D'un côté l'estomac vide, l'estomac est vide mais volumineux, la rate et le pancréas plein mais petit.
Và đối lập qua bên này thì cái cơ quan đặc lại to, cái cơ quan rỗng lại nhỏ. Thành ra chúng ta thấy nó quá tuyệt vời cái sự sắp đặt và tạo hóa đã tạo ra cho nó như vậy. Et en face, il y a le foie qui est plein et volumineux, et la vésicule biliaire est vide mais petite. Vous voyez, la nature est merveilleuse. Thành ra sau 3 ngày mà chúng ta đã hoàn thành được cái chu kỳ số 3, tức là chúng ta đã giảm thiểu tối đa cái việc đưa vào, gia tăng tối đa cái việc đẩy ra, thì chúng ta đã khá làm sạch được hết tất cả những cái hệ thống đường ống của chúng ta. Au bout de 3 jours de purification, nous avons pu éliminer tout ce qui est impureté en nous et attirer, enfin diminuer tout ce qui est pur, tout ce qui est impur en nous, et diminuer aussi les aliments qui sont caloriques mais qui sont encombrants. Donc on a déjà fait un travail de vidange, je dirais, important. Thì như là chúng ta thấy theo cái thứ tự, tức là mình làm sạch cái đường ống thứ nhất là đường ống đại tiện của mình để nó rớt ra cái chất cứng. Mình làm sạch cái đường ống tuần hoàn đường tiểu của mình để nó thải ra hết tất cả những cái chất dịch. Và mình làm sạch cái đường ống hô hấp của mình qua các cái động tác hít thở ép bụng để nó làm sạch cái đường khí. Thì đó là 3 cái hệ thống mà chúng ta đã cố gắng làm trống làm sạch trong 3 ngày qua theo cái nguyên tắc số 3. Nous avons éliminé les solides au niveau du tube digestif. Nous avons éliminé les liquides impurs par le système circulatoire à travers les reins, la vessie. Nous avons éliminé les gaz viciés en nous grâce au travail, aux activités physiques. Vậy thì tối hôm nay chúng ta sẽ uống một cái hỗn hợp dầu. Tối hôm nay chúng ta sẽ uống một cái hỗn hợp rất là đặc biệt. Và cái hỗn hợp này nó được tạo ra bởi một phần là dung dịch chất béo và một phần là dung dịch nước. Ce soir, nous allons prendre un mélange. Ce mélange est fait d'une partie est composée de lipides et une autre partie est composée de liquide. Lý do bởi vì nước chiếm đại đa số 2/3 trong cơ thể chúng ta, thành ra chúng ta cần phải có cái môi trường nước để dẫn lưu vào làm sạch tiếp tục các cái hệ thống đường ống của mình. Puisque nous sommes constitués de 2/3 d'eau, nous avons besoin de liquide pour nettoyer, pour purifier notre milieu, le milieu intérieur, à l'intérieur des cellules. Et nous continuons donc par cette méthode d'évacuer les déchets non seulement au niveau du tube digestif grossier, mais nous rejetons aussi ce qui est sale à l'intérieur des cellules mêmes. Cái lý do mà chúng ta cần phải sử dụng một cái lượng dầu, chất béo nhiều là bởi vì chúng ta muốn kết nối cái truyền thông. Bởi vì mỗi một cái tế bào đều có một cái màng bao là lipoprotein, tức là cái protein nó nằm ở bên trong, cái lipo là chất béo nó nằm ở bên ngoài. Thành ra để kết nối lại tất cả những tế bào này lại với nhau nói chung và để kết nối từng cái hệ thống đường ống nói riêng, thì như vậy chúng ta cần phải có một cái lượng chất béo khá nhiều để nó có thể kết nối lại hết tất cả các cái hệ thống cơ quan và tế bào này lại với nhau. Nous avons besoin d'une grande quantité de lipides parce que les lipides sont les éléments de communication. Nous avons besoin de relier les cellules entre elles et les organes entre eux. Enfin, l'ensemble de l'organisme doit
communiquer entre eux et c'est grâce au rôle des lipides. Và cái vấn đề thứ hai chúng ta muốn làm là chúng ta muốn làm sao để cho nó đủ cái lượng và nó đi qua, tại vì nó cần phải có một cái phương tiện truyền thông là trước nhất, kế đến là nó cần có một cái phương tiện vận chuyển để nó vượt qua được cái hàng rào biên giới là chất béo này, để nó đem hết tất cả những cái tù túng bế tắc sản phẩm phụ hay là độc tố bên trong tế bào ra cho chúng ta. Thì như vậy nó mới làm mới, làm thông, làm cân bằng lại cái chức năng nhiệm vụ của tế bào. Và đó là lý do tại sao chúng ta cần cái lượng chất béo khá nhiều. Donc les lipides non seulement jouent un rôle dans la communication entre les éléments, les différents éléments, cellules, organes, les tubes digestifs, les tubes sanguins, etc. Mais ils jouent aussi un rôle dans le transport des éléments pour faire sortir ce qui est mauvais à l'intérieur même des cellules et pour faire aussi rentrer ce qui est bon de l'extérieur vers la profondeur. Và chắc chắn là dầu và nước, chất béo và nước thì không thể nào mà kết hợp được với nhau hết. Do đó chúng ta phải xem cái vị nào, cái vị nào là cái vị có thể kết hợp được với chất béo, thì đó là lý do tại sao chúng ta phải sử dụng cái vị chua và tính axit. Comme l'eau, les liquides et les lipides ne sont pas miscibles, ne peuvent pas être mélangés ensemble. Nous allons utiliser une saveur qui va aider donc à ces deux produits, au liquide et au lipide de se mélanger, et c'est la saveur acide. Như vậy ở đây chanh là chúng ta phải sử dụng cái chanh xanh. Chúng ta phải sử dụng chanh xanh để lấy cả cái nước, cái vỏ vị đắng, vừa có vị chua và vừa có vị đắng ở trong cái vỏ chanh, cũng như là cái màu xanh, chứ chúng ta không lấy cái chanh vàng. Pour l'acidité qui sert de reliant entre les liquides et les lipides, c'est le citron, l'acide en provenance du citron, mais pas n'importe quel citron, du citron vert et du citron avec la peau, pas du citron jaune. Thì như vậy chúng ta thấy đây là cái nguyên tắc của đồng ứng, của lực hấp dẫn, và đồng thời nó cũng là cái nguyên tắc số 3, vừa chua, vừa đắng, vừa có màu xanh. Donc nous relions le principe numéro 3 aussi de l'univers. Il y a la mer, il y a l'acidité et il y a la couleur verte. Và kế tiếp cái bưởi chúng ta cũng sử dụng trên nguyên tắc số 3, tức là nước bưởi này phải là nước bưởi có vị chua và có vị đắng. Nous utilisons aussi le jus de pamplemousse qui renferme à la fois la saveur acide et la saveur amère. Và một cái dược tính đặc biệt của nước bưởi nữa là nó thẩm thấu vào trong những tế bào gan đặc biệt chuyên xử lý những cái hóa chất độc, chẳng hạn như trong thuốc tây, trong những cái gia vị, trong những cái kim loại nặng của màu, thực phẩm màu vân vân. Thì như vậy đó là cái chức năng rất là đặc biệt của cái nước bưởi. Le jus de pamplemousse a une fonction particulièrement intéressante. Il a un tropisme pour le foie. Le foie, le jus de pamplemousse va rentrer dans le foie et va continuer de déloger les saletés non encore sorties du foie. Và cái thứ ba là chúng ta sử dụng cái muối sunfat de magnesium, tức là cái này tiếng Việt nó gọi là muối đắng, bởi vì cái vị của nó là vị đắng, thành ra nó sẽ tổ hợp cộng hưởng theo nguyên tắc số 3, vị đắng của vỏ chanh, vị đắng trong nước bưởi và vị đắng của cái muối sunfat de magnesium này. Donc nous utilisons aussi une petite quantité de sulfate de magnésium qui a une saveur amère, qui va s'ajouter à la saveur amère du pamplemousse, qui va s'ajouter à la saveur amère de l'écorce du citron vert. Cái nhiệm vụ thứ hai của cái muối đắng, cái sunfat de magnesium, tức là nó phải làm giãn nở cái đường ống mật chủ và các cái đường ống dẫn mật trong gan. Et une autre fonction
du sulfate de magnésium, c'est de ramollir, d'ouvrir les canaux au niveau de ce carrefour où se passe la digestion. Và cái muối đắng nó còn cái nhiệm vụ thứ ba. Cái muối đắng nó còn làm cái nhiệm vụ thứ ba, tức là nó làm vỡ những cái chất kết tủa hay những chất sỏi sạn ra. Là bởi vì cái đường ống mật chủ nó chỉ có kích thước trung bình là 5 ly, tức là 5 mm mà thôi. Trong khi có nhiều cái kết tủa nó sẽ đến 2.5, 3.5, thậm chí là 5 cm trong cái túi mật của mình. Thành ra ngoài cái nhiệm vụ làm giảm nở cái ống mật chủ tối đa lên tới khoảng được 1 cm, thì như vậy nó còn phải làm vỡ những cái cục sạn, những cái khối kết tủa quá lớn ra. Un troisième rôle du sulfate de magnésium, c'est de diminuer ou de casser les calculs biliaires. Parce que les calculs biliaires peuvent atteindre 2,5 cm, 3 cm, même 3,5 cm, alors que le diamètre des canaux biliaires n'ont que 0,5 mm. Donc ces canaux, bien sûr, une fois assouplis, les cailloux, une fois diminués de volume, vont traverser facilement ces canaux-là. Thì như vậy chúng ta thấy ba cái nguyên liệu này là ba cái nguyên liệu căn bản phối hợp trên cái nguyên tắc số 3 của vũ trụ để nó có cái đủ cái lực để làm sao nó phối hợp được với cái chất liệu căn bản cần thiết là chất béo này để làm cái nhiệm vụ kết nối truyền thông và vận chuyển. Donc le citron vert, le pamplemousse et le sel de sulfate de magnésium répondent aussi à la loi numéro 3 et ils vont s'associer au rôle de transport et de communication de l'huile pour faire le travail d'expulsion des calculs au niveau de la vésicule biliaire. Thì nói về sinh hóa học thì cái vị chua này là nó có khả năng phối hợp với cái chất dầu nhiều nhất và dễ nhất. Au niveau biochimique, la saveur acide s'associe avec les lipides. Nói về tương quan hấp dẫn thì chúng ta đã học rồi, vị chua lại có cái khả năng, cái con đường để nó đi vào trong gan để kích hoạt gan tạo ra cái vị đắng. Vậy thì cái vị chua trong cái nước này, cái vị chua trong cái hỗn hợp này nó sẽ giúp đem cái hỗn hợp dầu kéo theo với nó để đi vào trong gan. Và trong cái vị chua này, trong cái hỗn hợp này nó còn kèm theo cái vị đắng, tức là nó vừa đồng hành vừa cộng hưởng để cho cái gan này sản xuất ra cái vị đắng nhanh hơn và nhiều hơn thì mới kịp xử lý hết một cái số lượng dầu quá nhiều như vậy. La saveur acide de l'estomac va s'associer aux lipides, va aider à la pénétration de ces lipides vers le foie, mais cette saveur acide va passer aussi au niveau du foie pour stimuler la production de la saveur amère qui vont traiter ce mélange de lipides pour qu'il joue le rôle de transport et de communication au niveau des cellules. Thì như vậy chúng ta thấy rằng cái thời điểm mà chúng ta cần phải sử dụng cái hỗn hợp này là 10 giờ tối. 10 giờ tối chúng ta sử dụng để nó có được 1 giờ nó di chuyển tới cái cửa ngõ này.
Tức là 10 giờ tối chúng ta dùng cái hỗn hợp này thì như vậy nó có 1 giờ để di chuyển toàn bộ hết cái hỗn hợp này tương tác và tới giờ sẵn ngay cái ngã năm này. Và đúng 11 giờ khi mà cái hệ thống này nó mở cửa và nó làm việc mạnh nhất thì lúc đó nó sẽ đón tiếp toàn bộ cái hỗn hợp này vào. Và khi cái hỗn hợp này vào thì nó sẽ đánh thẳng lên bộ chỉ huy trung ương. Và bộ chỉ huy trung ương này nó bắt đầu kết nối cái truyền thông trở lại. Rồi sau đó thì nó mới bắt đầu nó đi vào gan. Thì gan nó mới bắt đầu làm cái nhiệm vụ để phối hợp chặt chẽ và vận chuyển hết tất cả những cái độc tố bên trong tế bào ra cho mình. Đó thì đó là cái con đường mà nó phải đi như vậy. Thành ra chúng ta sẽ phải sử dụng cái hỗn hợp này vào lúc 10 giờ tối. Và sau đó thì chúng ta sẽ làm những cái động tác mình sẽ được hướng dẫn sắp tới. Donc nous allons utiliser l'horloge biologique avec le fonctionnement optimal des différents organes. Vers 10 heures donc, de ce soir, nous allons prendre notre potion et au bout d'1 heure, la potion va traverser de l'estomac vers la vésicule biliaire, enfin vers la vésicule biliaire et le foie. Et à ce niveau-là, à 1 heure après, c'est-à-dire vers 11 heures, cette vésicule biliaire et le foie se trouvent dans le même axe que le système nerveux central, qui lui, une fois reçu les informations, va envoyer des instructions aux organes digestifs pour intervenir et pour digérer, pour faire pénétrer cette potion au niveau du foie pour doser les déchets, mais aussi au niveau de la vésicule biliaire pour expulser les calculs. Mais bien sûr, nous exploitons tous les moyens possibles. On va aussi utiliser, on va travailler, on va faire des mouvements pour aider la pénétration de ces produits dans le foie. Và quý vị nhớ một lần nữa cái nguyên tắc số 3 thì chúng tôi cứ nhắc mãi, đây là cái nguyên tắc căn bản. Vậy thì chọn lựa tất cả những cái nguyên vật liệu cũng như tỷ lệ của nó theo đúng cái nguyên tắc vận hành của vũ trụ căn bản nhất. Đó là bước thứ nhất. Thì ban tổ chức của chúng tôi đã cố gắng hoàn thiện cái vấn đề này rồi. Donc toujours avec le principe 3, nous utilisons des produits, nous respectons donc cette loi universelle où le travail, le calcul des ingrédients doivent répondre au fonctionnement des lois de l'univers. Et nous avons déjà étudié de façon précise les proportions, les différentes proportions des différents ingrédients au niveau du mélange. Bước thứ hai là phối hợp nó lại với nhau cho đúng cách, đúng lúc và chọn thời điểm cũng như là hướng dẫn quý vị thực tập như thế nào cho nó chuẩn, cho nó đạt cái kết quả. Đó là bước thứ hai. Et cette potion bien dosée, bien calculée, va être prise au bon moment, à l'heure qu'il faut, où les organes sont à leur fonctionnement optimal. Et en même temps, nous allons associer à ce travail des mouvements pour aider au maximum à la pénétration des produits dans le foie. Hai bước này nó quan trọng nhưng nó vẫn còn nằm ở bên ngoài cơ thể của quý vị. Thì chúng ta nhớ là cái bước thứ 3, thấy không? Bước thứ 3 là bước cuối cùng, là bước quan trọng nhất, quyết định hết tất cả mọi việc. Nếu chúng ta làm đúng, làm tốt thì nó sẽ cộng hưởng với hai bước kia để nó tạo nên cái kết quả tốt nhất. Còn nếu ngược lại chúng ta làm không tốt thì coi như nó hủy hết tất cả hai cái bước đầu tiên của chúng ta. Vậy thì khi chúng ta đưa cái hỗn hợp này vào trong người của chúng ta, tác ý như thế nào, sử dụng như thế nào, khi chúng ta ép bụng, khi chúng ta xoa bụng, hay là khi chúng ta nằm từ 10 giờ tối cho tới 3 giờ sáng như thế nào,
Đó là tùy vào sự thực tập của mỗi người ngay ở bên trong mình. Nous venons de voir 2 étapes sur 3, les 2 étapes importantes, bien sûr, hein, quand la préparation du produit, la prise du produit, les mouvements nécessaires, mais ce ne sont que les deux premières étapes que nous avons déjà vues. Il manque une 3e étape qui est primordiale et qui ne dépend que de nous, que de notre pratique, que de notre intention, de notre attention, pour que le processus soit, je dirais, opportun.